Đây số đâu? Đúng rồi, vậy đen. Chưa? Còn có thể đâu nữa? Đúng rồi. Không có thể đâu đây nè. Nhưng mà tại vì sao thầy chia ra hai cái ở đây? Thì là đúng rồi. Thì nó lại nối chung một dây này thế nào? Được chưa? Rồi, tiếp tục cái này. TX rồi rồi. Giơ tay. Ai biết giơ tay? Rồi tuệ. Đúng rồi. Để làm gì biết không? Ai biết giơ tay? Biết đúng không? Có nghĩa là TX và đấy nói vào nhau để làm gì? Để truyền tín hiệu. Hôm qua nói gì đã xong. Được chưa? Rồi đây cũng là nút. Đúng rồi nè. Chưa? Rồi phải làm luôn chưa? Rồi chỉ sang điểm theo nút. Chân nào nói rồi, chân nào nói một nút rồi thì coi cái chân nào chưa nói tiếp. Dạ, mình nói rồi đúng không? Rồi, đây là một sơ đồ xe điều khiển. Còn những bộ phận mà như là đây, đây là những cái này, thì đây là bộ phận của nó nên nó che lại những linh kiện này không bị tác động, như là tường, tông như này thấy không? Chưa? Thì các con chỉ cần phẳng viết là được, không cần nói gì hết. Bây giờ đây quan trọng là này nè, đây là cái rổ của nó này, bây giờ đây là cái dao của nó này, được không? Bây giờ xóa này ra cái lại được không? Thì không? Đi vẽ một cái điện thoại này